Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh Lady Finger. Nào bây giờ cô mời các bạn cùng theo dõi. Nguyên liệu để làm bánh Lady Finger gồm có 4 quả trứng gà, 2 ống vani, 120g đường cát, 130g bột mì số 8, 15g bột bắp, 3g bột nổi. Chúng ta sẽ tách trứng thành 2 phần, lòng đỏ và lòng trắng để riêng. Cho 2 ống vanilla vào trong lòng trắng trứng. Sau đó sẽ đánh bông lòng trắng trứng, vani và đường cát cho tới khi bông đặc. Trong quá trình đánh bông lòng trắng trứng, các bạn hãy chia lượng đường cát thành nhiều phần và chúng ta có thể cho từ từ vô trong hỗn hợp. Với cách đánh này thì sẽ giúp cho lòng trắng trứng mau bông đặc hơn. Kiểm tra độ bông đặc của lòng trắng trứng bằng cách úp ngược tô xuống và khỏ nhẹ lên bàn. Nếu như lòng trắng trứng bám chặt vào trong đáy thau và không rơi ra, chứng tỏ lòng trắng trứng đã đạt đến độ bông tuyệt đối. Lúc này các bạn sẽ cho từ từ lòng đỏ trứng vào, đảo đều hỗn hợp. Cứ như vậy chúng ta sẽ cho từng phần lòng đỏ trứng vào cho đến khi hết số lượng lòng đỏ trứng trong công thức.
Trứng sau khi đã được đánh xong thì chúng ta sẽ cho 130g bột mì số 8, 15g bột bắp và 3g bột nổi. Tất cả các bạn sẽ cho vào chung một cái rây và chúng ta sẽ rây từ từ xuống trong hỗn hợp trứng với đường đã được đánh bông. Với số lượng bột này, các bạn nên cho vào từ từ, chia làm 3 lần. Dùng phới lồng quậy tay, chúng ta sẽ đảo nhẹ hỗn hợp đi theo một cái vòng tròn khép kín. Với thao tác thật là nhẹ, các bạn di chuyển lồng chạm sát vào trong thành thao để cho bột được tan đều. Để kiểm tra lại hỗn hợp, cô sẽ dùng cây vét và vét sát ở thành thao đi theo chiều xoắn ốc từ trên xuống dưới giữa đáy thao. Tức là chúng ta sẽ vét đều cho đến khi mà giữa cái tâm của cái đáy thao á trộn thật là kỹ để kiểm soát coi cái hỗn hợp có thật là mịn hay không. Sau khi hỗn hợp mịn rồi thì chúng ta sẽ cho hỗn hợp bột này vô trong bao bắt bông kem. Và dùng một cái chuôi inox có đường kính tròn 1 phân để tạo hình từng chiếc bánh ladyfinger nha các bạn. Các bạn sẽ tạo hình từng chiếc bánh ladyfinger trên mâm. Mỗi một chiếc bánh này cách một cái chiếc bánh kia khoảng 2 cho đến 3 cm để tránh tình trạng trong quá trình nướng bánh sẽ chạm vào nhau.
Bánh Ladyfinger sẽ được nướng ở nhiệt độ 160 độ và tối đa là 175 độ. Thời gian nướng khoảng 25 phút. Các bạn khởi động lò trước khoảng 15 phút. Và chúng ta sẽ đặt bánh vào trong lò nướng ở ngăn cuối cùng, sát thanh nhiệt từ ở dưới đếm lên. Bánh sau khi đã được nướng vàng, cô đem ra. Các bạn quan sát, màu bánh rất là đẹp ha các bạn, vàng đều. Ngoài ra cô còn dùng cái hỗn hợp bột Ladyfinger này để tạo thành những cái chiếc bánh tròn nhỏ. Thì những cái chiếc bánh tròn nhỏ này chúng ta có thể dùng để làm bánh tiramisu. Ladyfinger ở dạng tròn có thể đưa vào trong giữa lớp mousse tiramisu. Trường hợp chúng ta sử dụng tiramisu đựng trong những chiếc cốc nhỏ. Bánh vẫn được nướng ở nhiệt độ 160 cho đến 175 độ. Khi bánh vàng, chúng ta sẽ mang bánh ra để nguội. Sau khi bánh nguội, cô sẽ rắc một ít đường bột trên bề mặt bánh Ladyfinger. Như vậy là trong khoảng thời gian ngắn chúng ta đã có thể làm hoàn tất bánh Ladyfinger. Cô mời các bạn cùng thưởng thức bánh Ladyfinger kèm với trà nóng. Bếp nhà cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp.